Bấm huyệt trị viêm mũi, nghẹt mũi hoặc chảy nước mũi. Chào bạn. Ngạt mũi và chảy nước mũi đều là kết quả của tình trạng viêm nhiễm đường mũi và cũng có thể là dấu hiệu của nhiều loại bệnh lý khác nhau, chẳng hạn như cảm lạnh, cúm, dị ứng hay nhiễm trùng xoang, vân vân. Trong trường hợp ngạt mũi, tình trạng viêm nhiễm quá lớn sẽ dẫn đến giảm sự chảy của dịch nhầy và khi đó mũi sẽ trở nên khô và tắc nghẽn. Ngược lại, trong trường hợp sổ mũi thì việc tăng tiết dịch lại trở nên rõ ràng hơn với hiện tượng liên tục chảy ra nhiều nước mũi trong, lỏng và cũng thường đi kèm với hiện tượng chảy nước mắt. Ngoài ra, nếu ở trường hợp nhiễm trùng xoang thì ngoài các triệu chứng như nghẹt mũi hay chảy nước mũi kéo dài rồi ho hay sốt, còn vì có sự tích tụ áp lực nên thường có thêm các triệu chứng đau căng và nặng ở khu vực xoang phía sau mắt và gò má và đau đầu, vân vân. Hơn nữa, trường hợp nhiễm trùng xoang cũng thường có đờm nhầy màu vàng đục hoặc màu xanh lục chảy ra từ mũi hoặc chảy xuống thành sau họng. Trong mọi trường hợp, có một triệu chứng cũng thường xảy ra mà y học gọi là sương mù não. Đây là một tình trạng rối loạn chức năng nhận thức thường gây ra các triệu chứng tinh thần, u uất, khó chịu và mệt mỏi kéo dài. Trong việc điều trị các triệu chứng viêm mũi gây ra ngạt mũi hay chảy nước mũi, trong Đông y ngay từ xa xưa người ta cũng đã áp dụng nhiều liệu pháp sử dụng các loại thảo dược, tinh dầu và tác động lên một số huyệt đặc trị rất có hiệu quả. Chẳng hạn, để điều trị các trường hợp chảy nước mũi loãng và trong, người ta có thể áp dụng biện pháp xông hơi với tinh dầu tiêu đen hoặc tinh dầu gừng. Để điều trị các trường hợp chảy nước mũi đặc và sẫm màu, người bệnh cũng hay được khuyên áp dụng các loại tinh dầu như khuynh dầu khuynh diệp, tinh dầu bạc hà, vân vân và bằng các phương pháp như sức hay cũng xông hơi như trên. Rồi, trong các trường hợp chảy nước mắt, biện pháp đắp ngoài mắt bằng các túi trà hoa cúc xanh, nóng ấm, vân vân cũng thường đem lại những hiệu quả rất tốt. Ngoài ra, đối với những người thường xuyên bị mắc các chứng viêm mũi, người ta cũng khuyến nghị tiêu thụ thường xuyên các sản phẩm của cây tầm ma cũng như các loại sản phẩm khác giàu quercetin. Đồng thời, những người hay bị viêm mũi cũng có thể áp dụng các biện pháp làm sạch mũi, tùy từng trường hợp mà có thể có những công thức pha chế khác nhau. Chẳng hạn, nếu bạn thường xuyên bị chảy nước mũi loãng và trong, bạn có thể pha khoảng 1/2 thìa cà phê tức khoảng 2ml giấm táo với khoảng 1/2 cốc nước tức khoảng 125ml nước. Sử dụng dung dịch nước giấm táo này rửa mũi hàng ngày với các dụng cụ có thể là ống tiêm hay bình xịt vân vân để xịt vào mũi. Nếu bạn thường xuyên bị chảy nước mũi đặc và sẫm màu, bạn có thể pha khoảng 1/4 thìa cà phê muối với 1/2 cốc nước ấm, rửa mũi bằng dung dịch muối này cũng với các dụng cụ ống tiêm hay bình xịt như trên hàng ngày. Và nội dung trọng tâm của video này, tôi muốn hướng dẫn bạn thực hành tác động lên một số huyệt vị quan trọng để có thể làm giảm bớt và giúp cơ thể nhanh chóng khỏi bệnh, thoát ra khỏi tình trạng nghẹt mũi hay chảy nước mũi rất khó chịu này. Xin mời bạn chú ý theo dõi và cùng thực hành với tôi. Trước hết, trong mọi trường hợp viêm mũi, cho dù bạn đang bị nghẹt mũi hay chảy nước mũi và cho dù nước mũi loãng hay đặc, trong hay sẫm màu, bạn cũng bấm lên huyệt nghinh hương. Bạn có thể xem lại huyệt nghinh hương trong video LI20. Huyệt nghinh hương là huyệt thứ 20 của kinh Thủ Dương Minh Đại Trường, nằm ở vị trí trên rãnh mũi má và cách cánh mũi khoảng nửa thốn. Cách lấy huyệt nghinh hương rất đơn giản. Cụ thể, bạn chỉ cần xác định được rãnh mũi má nằm ở hai bên mũi. Rồi, xác định được đường chân mũi như thế này. Như vậy, huyệt nghinh hương nằm ở giao điểm giữa rãnh mũi má và đường chân mũi. Và tất nhiên, ta có hai huyệt nghinh hương nằm ở hai bên mũi, đối xứng nhau như thế này. Trong Đông y, huyệt nghinh hương thường được sử dụng để chữa trị đặc biệt có hiệu quả các loại viêm mũi với các triệu chứng nghẹt mũi hay chảy nước mũi. Cách tác động huyệt nghinh hương rất đơn giản. Ta có thể dùng các đầu ngón tay, day và ấn đồng thời lên hai huyệt nghinh hương. Bạn hãy bấm huyệt nghinh hương với một lực vừa phải, tức là không ấn mạnh như đối với một số huyệt ở các video trước. Lực bấm vừa phải đủ gây nên huyệt một áp lực trung bình với cảm giác ê, tức và được kích thích một cách hưng phấn. Mỗi lần bấm huyệt liên tục như vậy có thể kéo dài từ 10 đến 15 giây, rồi nhả tay ra, day nhẹ lên huyệt cũng trong vòng khoảng 10 đến 15 giây, rồi lặp lại chu kỳ day ấn và thả lỏng tay, day nhẹ lên huyệt như vậy liên tục trong khoảng thời gian từ 3 đến 5 phút. Còn nếu bạn chỉ bấm nhẹ, bạn cũng có thể tác động như vậy trong khoảng thời gian lâu hơn.
Sau khi đã bấm hai huyệt nghinh hương, bạn có thể tiếp tục bấm lên một số huyệt sau đây tùy theo từng trường hợp cụ thể. Trường hợp thứ nhất, nếu bạn bị viêm mũi mà chảy nước mắt liên tục và kéo dài, bạn hãy bấm thêm huyệt Toản Trúc. Bạn có thể xem lại huyệt Toản Trúc trong video BL2. Huyệt Toản Trúc là huyệt thứ hai của kinh Túc Thái Dương Bàng Quang, nằm ở chỗ lõm đầu trong của chân mày, thẳng với góc mắt trong chiếu thẳng lên trên. Cách xác định huyệt Toản Trúc cũng hết sức đơn giản. Đây là đầu trong chân mày và đây là góc mắt trong. Từ góc mắt trong ta chiếu thẳng lên đầu chân mày, ta sẽ có vị trí của huyệt Toản Trúc. Đây là huyệt Toản Trúc. Ta có hai huyệt Toản Trúc nằm đối xứng nhau hai bên như thế này. Trong Đông y, huyệt Toản Trúc được ghi nhận là có tác dụng khứ phong, minh mục. Huyệt Toản Trúc thường được sử dụng để chữa các chứng bệnh gây đau đầu, liệt mặt và các chứng liên quan đến mắt. Trong đó có chứng chảy nước mắt như ở trong tình trạng viêm mũi chảy nước mắt này. Cách bấm huyệt Toản Trúc cũng rất đơn giản và bạn có thể tác động lên huyệt Toản Trúc cùng phương pháp với huyệt nghinh hương nói trên, tức là bạn cũng có thể sử dụng các đầu ngón tay để bấm lên huyệt và với lực bấm vừa phải. Day bấm tương đối mạnh tay trong vòng khoảng 10 đến 15 giây. Sau đó thả lỏng tay, day nhẹ lên huyệt cũng trong vòng khoảng 10 đến 15 giây. Rồi lặp đi lặp lại chu kỳ bấm và day nhẹ tương tự như vậy trong khoảng thời gian khoảng 3 đến 5 phút hoặc lâu hơn nếu bạn day bấm nhẹ tay. Trường hợp thứ hai, nếu bạn bị viêm mũi kèm theo nhức đầu, đau trán thì sau khi đã bấm huyệt nghinh hương nói trên, bạn nên bấm thêm huyệt Dương Bạch. Bạn có thể xem lại huyệt Dương Bạch trong video GB14. Huyệt Dương Bạch là huyệt thứ 14 trên kinh Túc Thiêu Dương Đởm, nằm ở trên trán, trên đường thẳng qua chính giữa mắt và cách lông mày khoảng 1 thốn. Huyệt Dương Bạch có tác dụng khu phong, tiết hỏa, tuyên khí và minh mục. Trong Đông y, huyệt Dương Bạch thường được dùng để chữa các chứng bệnh về mắt như loạn thị, quáng gà, vân vân và các chứng liệt mặt, các chứng nhức đầu, đau vùng trán, vân vân. Cũng như các huyệt nghinh hương và Toản Trúc là chúng đều nằm ở phía trước mặt. Huyệt Dương Bạch cũng rất dễ bấm. Bạn cũng có thể sử dụng các đầu ngón tay bấm lên huyệt với một lực vừa phải như thế này trong thời gian liên tục khoảng 10 đến 15 giây. Sau đó nhả tay ra, day nhẹ cũng trong khoảng 10 đến 15 giây. Rồi lặp đi lặp lại việc bấm sâu và nhả tay, day nhẹ như trên trong khoảng thời gian tổng cộng 3 đến 5 phút hoặc lâu hơn nếu bạn đã bấm và day nhẹ tay. Trường hợp thứ ba, nếu bạn bị viêm mũi mà có kèm theo chảy nước mũi liên tục thì ngoài việc bấm lên các huyệt nghinh hương nói trên, bạn có thể bấm thêm huyệt Bách Hội. Bạn có thể xem lại huyệt Bách Hội trong video DU20. Huyệt Bách Hội là huyệt thứ 20 của đốc mạch, nằm trên đỉnh đầu, là giao điểm của đường thẳng chạy dọc giữa đỉnh đầu, với đường thẳng chiếu từ mép vành tai phía sau lên. Đây là giao điểm của hai đường này, đó chính là vị trí của huyệt Bách Hội. Có nhiều cách tác động huyệt Bách Hội, song tôi xin gợi ý bạn một cách tác động cũng rất hiệu quả là bấm mạnh và sâu. Cụ thể, bạn có thể sử dụng các đầu ngón tay, chẳng hạn đầu ngón trỏ hay đầu ngón giữa, bấm lên huyệt Bách Hội. Tay còn lại sẽ hỗ trợ để tăng cường lực bấm. Bấm mạnh và sâu như vậy, mỗi cú bấm liên tục trong khoảng 10 đến 15 giây. Sau đó thả lỏng tay và day nhẹ lên huyệt như thế này, cũng trong khoảng 10 đến 15 giây liên tục. Lặp đi lặp lại chu kỳ bấm mạnh và day nhẹ như vậy trong vòng từ 3 đến 5 phút hoặc lâu hơn một chút nếu bạn muốn. Tóm lại, để điều trị các chứng viêm mũi và với các triệu chứng như nghẹt mũi hay các tình trạng chảy nước mũi khác nhau, ngoài việc bạn có thể áp dụng các biện pháp sức hay xông hơi với thảo dược hay tinh dầu, xịt rửa khoang mũi với các loại dung dịch nước giấm táo hay nước muối như vừa nói ở trên, bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng các liệu pháp xoa bóp, bấm huyệt để làm giảm các triệu chứng và thúc đẩy quá trình phục hồi và tự chữa lành của cơ thể. Tùy từng trường hợp cụ thể mà bạn có thể kết hợp việc bấm huyệt nghinh hương với các huyệt khác như huyệt Toản Trúc, huyệt Dương Bạch hay huyệt Bách Hội. Bạn có thể bấm lên các huyệt này vào bất cứ thời điểm nào bạn muốn, với những khoảng cách thời gian khoảng vài ba tiếng. Ngoài ra, bạn cũng phải chú ý là trừ huyệt Bách Hội nằm ở trên đỉnh đầu, các huyệt còn lại nằm phía trước mặt, rất nhạy cảm nên rất cần được day bấm hay xoa bóp với lực tác động vừa phải, tránh gây bầm tím hay làm tổn thương mặt. Chúc bạn mạnh khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.